Cái mặt nó không còn như hồi xưa nữa. Tái để chơi giống mẹ. Ok. Nhỏ tới chơi thấy đẹp trai lắm cô luôn á. Cái mặt á. Cười cười. Nó dậy đâu tóc màu xấu đó. Nó mới cũng dậy á. Cười. Cười nữa chứ. Cười nha. Ý. Mày đâu? Hình như nó thích thì sao? Thích đi chơi á thì một sợi này lão mà đi vô cắt tóc là sợ. Không biết đây nữa nè, không biết sợ nè. Rồi. Cái máy mở cái đầu á, êm êm á. Nó cười nữa chứ. Êm êm á. Mẹ buồn. Mặt tối.